Xin chào các bạn, chúng tôi lại gặp nhau trong một câu chuyện nhẹ nhàng, đầy cảm xúc. Hôm nay tôi muốn đưa các bạn về với tháng 3, thời khắc giao mùa khi những cơn gió xuân nhẹ nhàng mang theo hương thơm của hoa xoan tím, hoa sưa trắng và cả những nỗi nhớ dịu dàng. Có bao giờ bạn thấy lòng mình ngẫu nhiên xốn sang khi nhìn những cánh hoa xoan rơi trên con ngõ nhỏ, hay những chùm hoa ban trắng nơi núi rừng Tây Bắc? Tháng 3 không chỉ là lúc hoa cỏ đua nở, mà còn là mùa ký ức của những rung động đầu đời, của một thời tuổi trẻ đầy nhiệt huyết, mà mỗi khi nhớ lại, xin ta lại một lần ấm áp lạ thường. Hãy cùng tôi theo chân một cô gái với trái tim nhạy cảm và những hoài niệm khó quên, qua từng góc phố Hà Nội, lên miền Tây Bắc, rực rỡ hoa ban, rồi lại quay về Sài Gòn nắng cháy. Từng cánh hoa, từng hơi thở của tháng 3 sẽ kể cho chúng ta nghe một câu chuyện về tình yêu, tuổi trẻ và những cảm xúc không bao giờ cũ. Hãy cùng bắt đầu hành trình tháng 3 để cảm nhận những điều dịu dàng nhất mà mùa xuân để lại trước khi nhường chỗ cho mùa hạ sôi động đang đến gần. Mùa xuân đã gần như khép lại an yên trước ngõ. Những cơn mưa xuân cuối mùa bất chợt ghé thăm. Trong nỗi nhớ tháng 3 có nỗi nhớ về một loài hoa xoan tím biêng biếc cả một góc trời. Ngày ấy, ngõ trồng nhiều hoa xoan. Đến mùa mưa phùn tháng 3, hoa xoan nở và rơi vắt vẻo lưng chừng trên mái tóc người con gái. Từng lớp xoan tím rụng vơi đầy, răng mắc cả không gian, răng mắc cả lòng người. Một nỗi nhớ ngọt ngào, một tình yêu tha thiết với mùa xuân. Người con gái ngày ấy đã biết thẹn thùng, ấp đôi má bừng đỏ trước những rung động đầu đời. Một tình yêu mang tên tháng 3, mang tên loài hoa bình dị ấy đôi khi cũng ngọt ngào làm sao. Tháng 3, rét nàng bân. Cái lạnh trong những khoảnh khắc cuối mùa đến muộn dường như càng chạm sâu vào lòng người một chút gì mong ngóng thật trong trẻo và cũng thật xa xôi. Mơ hồ nhớ, mơ hồ quên, mơ hồ nghĩ suy về những gì đang hiện hữu. Tình yêu đôi khi thật diệu kỳ. Rét tháng 3 nhắc nhở cho con người ta sự diệu kỳ của đợi chờ, xa cách trong tình yêu và lòng tin yêu của con người. Dẫu có vụng về đến bao nhiêu đi chăng nữa, thì điều quan trọng nhất trong tình cảm vẫn là sự chân thành. Tháng 3, ngồi ở một quán cà phê quen thuộc trên phố Hàn Thuyên, mơ về cái nắng phương Nam. Sao ở trong cùng một hình hài chữ S, mà Bắc Nam lại có sự khác biệt xa nhau đến thế? Có một nỗi nhớ ấm áp xuyên suốt chiều dài đất nước. Ở phương xa ấy, có phải người Sài Gòn đang đi trốn nắng dưới những tán xà cừ dợp bóng bên góc cà phê quen thuộc ở gần nhà thờ Đức Bà? Nơi ấy, có phải người đang thầm thì năn nỉ phương Bắc gửi vào một chút lạnh, một chút mưa để xua tan đi những ngày oi bức, ngột ngạt của phương Nam tháng 3? Tháng 3, những con đường Hà Nội bỗng trở nên trắng xóa bởi những chùm hoa xưa li ti nở trắng muốt. Đó là loài hoa đặc biệt của thủ đô, mỏng manh, tinh khiết và nhỏ bé, nhưng nó đủ để làm siêu lòng bước chân của những lữ khách đến Hà Nội vào tháng 3, đủ để người sở tại luyến lưu, thích thú mỗi độ tháng 3 về. Tháng 3 của vùng Tây Bắc là mùa hoa ban nở trắng muốt, như minh chứng cho tình yêu trong sáng, không toan tính, thủy chung của những người con gái vùng dân tộc Thái. Tháng 3 của vùng núi rừng Tây Nguyên là mùa hoa cà phê nở rộ, cũng là loài hoa trắng, nở bung hết mình trong cái nắng rực rỡ tháng 3 nơi đây. Tháng 3 của người Sài Gòn là những chiều chạy dọc xe ra ngoại thành, thấy những cánh Osaka vàng rực bắt đầu khoe sắc. Tháng 3 còn là nỗi nhớ quay quắt của mùa hoa gạo cháy đỏ một góc trời, rực rỡ trong ký ức của tuổi thơ. Ai trong chúng ta rồi cũng phải lớn lên, già đi. Nhưng ký ức, nỗi nhớ về những mùa hoa tháng 3 đi qua nồng nàn, tinh xương như thế đâu dễ già đi, và đâu dễ tàn phai trong lòng người. Tháng 3, xuân bắt đầu tàn, tiếng ve rục rịch kéo nhau gọi hè, lục lọi mớ ký ức, lại thấy nhớ chính mình. Nhớ tuổi trẻ của chính mình, với những ngày tháng 3 say sưa với nhiều hoạt động của cái thời còn ngồi trên giảng đường. Có thể quên ăn mất ngủ để tập trung cho chương trình hội trại, văn nghệ của lớp, của trường. Và có những tháng ngày thực tập đầu tiên trong đời, đứng trên bục giảng với viên phấn trắng, có thể nói một cách say sưa, đầy nhiệt huyết với lòng tin, đam mê dành cho nghề. Tháng 3 tuổi trẻ có một ngày đáng để nhớ, khơi gợi và nhắc nhở về lòng nhiệt huyết, sự đam mê. Khi còn trẻ, chúng ta thường hay quên mất điều đó. Tháng 3 nồng nàn và ấm áp, dẫu gió có trở chiều thì tháng 3 vẫn gợi nhắc cho con người nỗi nhớ về một thời tuổi trẻ mà mình đã đi qua. Một nỗi nhớ tháng 3 rất ngọt, rất dịu, ấm và sâu,
Như chính xuân sắc đang vào thời kỳ viên mãn nhất trước khi nói lời tiễn biệt nhau để gọi Hạ về. Có một nỗi nhớ mang tên tháng 3 như thế.